Gina kể chuyện xin chào mừng các bạn quay trở lại với phần 2 và cũng là phần cuối của câu chuyện bình minh sau đêm dài. Ở phần trước, chúng ta đã phải tạm dừng lại khi Dư Vãn, sau khi đối mặt với hàng loạt bi kịch và vụ bê bối video chấn động, đã quyết định đối đầu trực tiếp với Tôn Phỉ Phỉ. Chắc hẳn các bạn cũng đang rất hồi hộp muốn biết sự thật đằng sau tất cả phải không? Liệu cuộc gặp gỡ đó sẽ phơi bày những bí mật đen tối nào? Âm mưu thực sự là gì? Và số phận của Dư Vãn, Hứa Chi Châu, Tôn Phỉ Phỉ sẽ đi về đâu? Liệu có thật sự tồn tại bình minh sau đêm dài tăm tối như tiêu đề chuyện hay không? Không để các bạn chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ, hãy cùng Gina tiếp tục theo dõi những diễn biến cuối cùng, đầy bất ngờ và kịch tính của câu chuyện này nhé. Chúng ta cùng quay lại với cuộc gặp gỡ định mệnh tại quán cà phê. Chương 4, cho tàn quá khứ và lối về yên tĩnh. Quán cà phê nằm trên tầng 2 của tòa nhà Kinh Đức khá yên tĩnh vào buổi chiều. Tôi chọn một góc khuất gần cửa sổ, lặng lẽ chờ đợi. Không lâu sau, Tôn Phỉ Phỉ xuất hiện, vẫn với vẻ ngoài lộng lẫy thường thấy, nhưng gương mặt xinh đẹp lại không giấu nổi sự tức giận và vẻ kênh kiệu cố hữu. Cô ta ngồi xuống đối diện tôi, đặt chiếc túi xách hàng hiệu lên bàn một cách mạnh bạo. Nói đi, chị lại muốn giở trò gì nữa? Giọng Tôn Phỉ Phỉ ảnh lên sự thiếu kiên nhẫn. Đoạn video đó là do tôi tung ra đấy, thì sao nào? Xem như một sự trừng phạt nho nhỏ dành cho chị thôi. Cô ta nhếch mép cười khẩy. Chị tưởng tôi không biết chuyện hôm đó Hứa Chi Châu đến quán bar tìm chị uống rượu à? Hay là chị lại định giở chiêu lạt mềm buộc chặt, muốn chen chân vào cuộc hôn nhân của chúng tôi? Cô ta lấy từ trong túi ra một cuốn sổ màu đỏ trói giấy đăng ký kết hôn của họ đặt lên bàn như một lời khẳng định chủ quyền. Ánh mắt đầy khiêu khích, chị có biết hành vi của mình bây giờ giống cái gì không? Giống như một hồn ma ám ảnh không chịu buông tha. Chị Dư Vãn, chị nên biết vị trí của mình ở đâu. Tôi bình thản nhìn thẳng vào mắt cô ta, sự tức giận hay đau đớn dường như đã bị nỗi mệt mỏi cùng cực đè nén xuống tận đáy lòng. Giọng tôi đều đều, không chút gợn sóng, tôi không gọi anh ấy đến. Hơn nữa, cô tự biết tờ giấy đăng ký kết hôn này cô có được bằng cách nào mà. Cô không có tư cách ngồi đây mà vênh váo với tôi về cái gọi là vị trí chính cung đó đâu, Tôn Phỉ Phỉ. Lời nói của tôi dường như đã chạm đúng vào nỗi đau thầm kín của cô ta. Sắc mặt Tôn Phỉ Phỉ thoáng biến đổi, nhưng cô ta nhanh chóng lấy lại vẻ tự chủ, cười nhạt, vậy thì sao chứ? Quan trọng là bây giờ, người đứng bên cạnh anh ấy là tôi, người mang họ Hứa là tôi. Im lặng bao trùm, ký ức đau đớn của 3 năm về trước lại một lần nữa hiện về, rõ ràng như mới chỉ xảy ra ngày hôm qua. 3 năm về trước, công ty của Hứa Chi Châu đứng trước bờ vực phá sản. Anh ấy chạy vạy khắp nơi huy động vốn nhưng đều thất bại, các ngân hàng từ chối cho vay, đối tác quay lưng. Anh ấy suy sụp, tuyệt vọng, thậm chí đã có lúc nghĩ đến chuyện kết liễu cuộc đời. Nhìn anh đau khổ, tôi như đứt từng khúc ruột. Tôi đã cố gắng hết sức, tìm mọi mối quan hệ có thể, nhưng lực bất tòng tâm. Đúng lúc đó, Tôn Phỉ Phỉ xuất hiện như một vị cứu tinh. Cô ta nói rằng cô ta có cách, rằng bố cô ta có quen biết một vị giám đốc cấp cao của ngân hàng lớn, có thể giúp Hứa Chi Châu vay được một khoản tiền lớn để vượt qua khó khăn. Cô ta nói muốn giới thiệu tôi với vị giám đốc đó, bác Trần, để trình bày hoàn cảnh và thuyết phục ông ấy giúp đỡ. Tôi đã ngây thơ tin vào lòng tốt của cô ta. Tôi không thể ngờ rằng người đàn ông trung niên luôn miệng xưng bác, tỏ vẻ quan tâm, coi chúng tôi như con cháu trong nhà, lại mang trong lòng những ý đồ đen tối và bẩn thỉu đến vậy. Buổi gặp mặt đó, tôi đã bị chuốc rượu đến mức gần như bất tỉnh. Và rồi, Tôn Phỉ Phỉ đã có được thứ cô ta muốn, đoạn video nhạy cảm của tôi với vị giám đốc kia. Không chỉ vậy, không biết bằng cách nào, cô ta còn có được cả bệnh án của tôi, biết rõ tôi đang mang trong mình căn bệnh ung thư quái ác. Cô ta tìm đến tôi, đặt hai thứ đó lên bàn, giọng nói lạnh lùng đến tàn nhẫn. Chị sắp chết rồi, phải không? Nhưng Hứa Chi Châu thì vẫn phải sống tiếp chứ. Chẳng phải chị yêu anh ấy lắm sao? Chẳng phải chị muốn giúp anh ấy vượt qua khó khăn này sao? Vậy thì hãy giúp anh ấy đi. Có đoạn video này trong tay, bác Trần chắc chắn không thể không phê duyệt khoản vay cho Hứa Chi Châu. Tôi chỉ nói là sẽ giúp chị tìm cách, chứ đâu có nói là giúp bằng cách nào. Là chị tự nguyện đi gặp ông ấy đấy chứ. Dù sao chị cũng sắp chết rồi, còn cố giữ cái danh tiết trong sạch đó để làm gì nữa. Giọng cô ta đầy mỉa mai, chẳng lẽ trong lòng chị, mạng sống và sự nghiệp của Hứa Chi Châu còn không quan trọng bằng chút lòng tự trọng buồn cười đó của chị sao? Rồi cô ta ném một xấp ảnh xuống trước mặt tôi. Đó là hình ảnh của rất nhiều người đàn ông khác, những người có quyền lực và địa vị trong giới kinh doanh. Một lần hay vô số lần thì có khác gì nhau đâu. Dù sao thì chị cũng chẳng còn trong sạch nữa rồi. Giải quyết hết bọn họ đi, tận dụng nốt chút giá trị còn lại của chị trước khi chết. Nếu không, tôi sẽ công khai đoạn video này. Thấy tôi im lặng, cô ta nói thêm, giọng đầy đe dọa, chị cũng biết tính Hứa Chi Châu mà. Nếu anh ấy mà biết chuyện này, biết người đàn ông trong video là ai, với tình trạng tinh thần bất ổn hiện tại, có khi anh ấy sẽ phát điên lên, rồi tìm đến đồng quy vô tận với gã đàn ông đó cũng nên. Những lời nói của Tôn Phỉ Phỉ như những nhát dao liên tiếp đâm vào trái tim tôi. Tôi trở về nhà, tự nhốt mình trong căn phòng tối tăm suốt 3 ngày 3 đêm. Bóng ma của căn bệnh trầm cảm lại trỗi dậy, giày vò tôi không ngừng. Tôi cảm thấy bản thân mình thật dơ bẩn, chỉ là một cái xác không hồn, mục dũng và bốc lên thứ mùi hôi thối của sự nhơ nhuốc. Tôi đã khóc, đã gào thét, đã đập phá đồ đạc, nhưng nỗi đau và sự tuyệt vọng vẫn không hề vơi đi. Cuối cùng, vào ngày thứ tư,
tôi nhặt sấp ảnh mà Tôn Phỉ Phỉ đã đưa lên. Nhìn những gương mặt xa lạ trên đó, tôi nở một nụ cười tuyệt vọng, nụ cười của một kẻ đã hoàn toàn buông xuôi số phận. Trong khi Tôn Phỉ Phỉ dịu dàng ở bên cạnh Hứa Chi Châu, an ủi, động viên anh, nhận lấy công lao tìm kiếm các nhà đầu tư, thì tôi lại phải chìm đắm trong những bữa tiệc xã giao xa hoa nhưng đầy cạm bẫy, phải đối mặt với những ánh mắt thèm thuồng, những lời lẽ khiếm nhã, phải cố gắng tỏ ra vui vẻ để làm hài lòng hết người đàn ông quyền lực này đến người đàn ông giàu có khác. Tôi đã biến mình thành một vũng bùn nhơ nhớp chỉ để đổi lấy những khoản đầu tư cho công ty của Hứa Chi Châu, người đàn ông mà tôi yêu hơn cả mạng sống của mình. Nhưng ngay cả như vậy, giọng Tôn Phỉ Phỉ kéo tôi về thực tại, trong đó ẩn chứa sự ghen tuông và tức tối không thể che giấu. Anh ấy vẫn không thể nào quên được chị. Chị có biết tôi đã bao nhiêu lần bắt gặp anh ấy ngồi một mình, ngẩn ngơ nhìn tấm ảnh cũ của hai người không? Dư Vãn, chị dựa vào cái gì chứ? Rõ ràng tôi và Hứa Chi Châu mới là vợ chồng danh chính ngôn thuận. Sự kích động khiến gương mặt Tôn Phỉ Phỉ trở nên méo mó và có phần dữ tợn. Cô ta nghiến răng, nếu đã không thể có được hoàn toàn trái tim của anh ấy, vậy thì tôi sẽ hủy hoại chị, hủy hoại triệt để. Cô ta cười lạnh, đôi mắt ánh lên sự điên dại khó tả, chị cứ đi tìm Hứa Chi Châu mà vạch trần tôi đi. Cứ đi mà giải thích với anh ấy sự thật đi. Xem anh ấy có tin chị không, hay là anh ấy sẽ cảm thấy ghê tởm chị hơn. Nếu chị hủy hoại tôi, thì cũng chính là chị đang hủy hoại Hứa Chi Châu đấy. Cứ cho anh ấy biết mọi thành tựu anh ấy có được ngày hôm nay đều đến từ sự hy sinh nhơ nhuốc của chị đi. Để anh ấy cả đời này phải sống trong đau khổ và tội lỗi đi. Tôn Phỉ Phỉ đột nhiên chồm người tới, túm lấy cổ áo tôi, gào lên một cách điên loạn ngay trước mặt tôi. Chị không phải bị ung thư sao? Không phải sắp chết rồi sao? Vậy thì đi chết đi. Chị cứ mãi không chết như vậy làm gì? Còn cố chấp bám lấy cái thế gian này để làm gì nữa? Đúng lúc này, tôi nhận thấy những video về mình trên mạng đột nhiên biến mất một cách sạch sẽ. Chắc chắn là Hứa Chi Châu đã ra tay can thiệp từ trong bóng tối. Dù sao đi nữa, tôi cũng từng là bạn gái cũ của anh. Để xảy ra một vụ bê bối tai tiếng như vậy, mặt mũi của anh cũng chẳng sáng sủa gì. Điện thoại tôi bắt đầu rung lên liên tục. Là số của Hứa Chi Châu. Cuộc gọi sau gấp gáp hơn cuộc gọi trước, nhưng tôi không muốn nghe máy. Tôi lặng lẽ tắt nguồn điện thoại. Tôi nhìn thẳng vào gương mặt đang vặn vẹo vì tức giận và điên cuồng của Tôn Phỉ Phỉ. Rồi tôi bình tĩnh cầm lấy tách cà phê còn dang dở trước mặt, hất thẳng vào mặt cô ta. Chất lỏng màu nâu nóng ấm chảy tràn xuống, khiến cô ta sững sờ trong giây lát, sự điên cuồng và méo mó trên khuôn mặt cũng tạm thời lắng xuống. Tôn Phỉ Phỉ, giọng tôi vang lên, không lớn nhưng đủ rõ ràng. Trước đây, tôi đã từng rất hận cô. Nhưng bây giờ, tôi chợt nhận ra, việc cô trở thành chính con người cô ngày hôm nay, đó đã là sự báo ứng lớn nhất rồi. Cô sẽ phải sống cả đời với sự thật rằng Hứa Chi Châu không hề yêu cô. Tất cả những gì cô đang có, địa vị, tiền bạc, sự ngưỡng mộ của người đời, tất cả chỉ là lớp vỏ hào nhoáng bên ngoài, là những thứ cô dùng thủ đoạn nhơ bẩn để giành lấy mà thôi. Cô sẽ mãi mãi phải sống trong sự lo âu và sợ hãi bị vạch trần, sợ hãi mất đi tất cả. Và cuối cùng, chính sự sợ hãi đó sẽ đẩy cô đến chỗ phát điên. Tôn Phỉ Phỉ ngước đôi mắt đỏ ao lên nhìn tôi, nghiến chặt răng, chị đắc ý cái gì? Nói cho cùng, chị cũng có thắng được tôi đâu. Cô ta đã sai rồi. Ngay từ giây phút tôi quyết định hy sinh bản thân vì Hứa Chi Châu, tôi đã tự động rời khỏi cuộc chiến tranh giành này rồi. Không tranh giành thì làm gì có thắng, có thua. Tôi tìm gặp chủ nhà để trả lại căn phòng trọ tồi tàn. Sau đó, tôi bắt đầu thu dọn chút đồ đạc ít ỏi của mình. Dù sao đây cũng là nhà của người ta, phía dưới còn có biết bao nhiêu người khác đang sinh sống. Nếu tôi thực sự chết ở đây, cũng chẳng hay ho gì, chỉ khiến họ thêm sợ hãi và cảm thấy xui xẻo mà thôi. Tôi quyết định trở về quê nhà của bố mẹ, căn nhà nhỏ nằm ở một vùng quê yên tĩnh. Đã lâu không có người chăm sóc, sân nhà mọc đầy cỏ dại, bức tường gạch phủ một lớp rêu xanh mờ ảo. Nhưng khi cánh cửa gỗ cũ kỹ hé mở, nhìn những vật dụng quen thuộc phủ một lớp bụi mờ, tôi lại như thấy lại những tháng ngày hạnh phúc và bình yên đã xa. Hình ảnh bố mẹ tươi cười, hình ảnh tôi và Hứa Chi Châu của những ngày xưa cũ cùng nhau tận hưởng những phút giây giản dị ở nơi này. Khi đó, anh rất thích ăn món củ ấu do mẹ tôi luộc, thích cùng bố tôi ngồi đánh cờ dưới giàn nho hay đi câu cá ở bờ ao sau nhà. Mọi người trong làng đều tấm tắc khen chúng tôi là một đôi trời sinh, đều ngưỡng mộ gia đình tôi vì có được một chàng rể tương lai vừa đẹp trai, vừa tài giỏi lại hiền lành. Tôi còn nhớ như in, ngay trước khi bố mẹ tôi gặp tai nạn qua đời, mẹ đã lén dúi vào tay tôi chiếc vòng tay bằng ngọc bích gia truyền của bà, dặn dò tôi giữ gìn cẩn thận để sau này làm của hồi môn khi về nhà chồng. Chiếc vòng ấy, tôi vẫn luôn mang theo bên mình. Số tiền còn lại từ tấm séc của Hứa Chi Châu, sau khi trừ đi chi phí mua đất mộ, còn khoảng 5 vạn tệ. Suy nghĩ một lúc, tôi quyết định dùng số tiền này để thuê một cô bé sống ở gần nhà cũ của bố mẹ. Tôi đã thỏa thuận với cô bé rằng, mỗi ngày, vào 1 giờ cố định, cô bé sẽ nhắn cho tôi một tin nhắn. Nếu tôi còn sống, tôi sẽ trả lời tin nhắn đó. Còn nếu một ngày nào đó, cô bé không nhận được tin nhắn trả lời của tôi nữa, thì tôi nhờ cô bé hãy đến căn nhà này, giúp tôi thu dọn thân xác. Ban đầu, tôi đã định để lại số tiền này cho Đào Tử, nhưng tôi lại sợ. Tôi sợ cô ấy sẽ hoảng loạn khi phát hiện ra tôi, sợ cô ấy sẽ đau lòng khôn xiết. Sinh ly tử biệt, vốn dĩ đã là chuyện khiến con người ta cảm thấy bất lực và đau đớn tột cùng.
Một khi đã quyết định ra đi trong im lặng, không một lời từ biệt, vậy thì cứ lặng lẽ mà rời đi thôi. Chương 5, bình yên trước giông tố và sự thật phơi bày. Tôi không biết mình đã thiếp đi trong bao lâu. Khi ý thức mơ hồ quay trở lại, điều đầu tiên tôi cảm nhận được là mùi thuốc khử trùng đặc trưng của bệnh viện và ánh sáng trắng hắt ra từ trần nhà. Đào Tử đang ngồi bên cạnh giường, đôi mắt sưng húp vì khóc, nhưng lại ánh lên một niềm vui khó tả khi thấy tôi tỉnh lại. Vãn Vãn, cậu tỉnh rồi. Tạ ơn trời đất. Cô ấy reo lên, vội vàng nắm lấy tay tôi. Qua lời kể đứt quãng vì xúc động của Đào Tử, tôi mới biết được những chuyện khó tin đã xảy ra trong lúc tôi hôn mê. Câu chuyện về tôi đã được lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội, nhưng không phải theo cách Tôn Phỉ Phỉ mong muốn. Mọi thứ bắt đầu từ bài đăng của cô bé mà tôi đã thuê để lo hậu sự cho mình. Cô bé đã kể lại câu chuyện về một chị gái rất xinh đẹp, còn trẻ nhưng lại mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối, phải trả tiền trước để nhờ người thu dọn xác mình vì không còn người thân nào trên đời. Cô bé kể về hoàn cảnh đáng thương của tôi, bố mẹ mất sớm vì tai nạn, một thân một mình chống chọi với bệnh tật nơi quê nhà heo hút. Bài đăng giản dị nhưng đầy xót xa đó đã chạm đến trái tim của cộng đồng mạng. Nó như một hòn đá ném vào mặt hồ đang dậy sóng bởi scandal video nhạy cảm, làm dư luận bắt đầu lắng lại và suy ngẫm. Làn sóng thương cảm và đồng cảm dâng lên mạnh mẽ. Nhiều người bày tỏ sự xót xa cho số phận nghiệt ngã của tôi, một số khác lại không phục sự bình thản đến đau lòng khi tôi chuẩn bị cho cái chết của chính mình. Và rồi, như một lẽ tự nhiên, những tiếng nói khác bắt đầu xuất hiện, vẽ nên một bức chân dung hoàn toàn khác về tôi so với hình ảnh kẻ thứ ba hám tiền mà Tôn Phỉ Phỉ đã cố gắng xây dựng. Một người phụ nữ tự nhận là bạn cùng phòng bệnh cũ của tôi đã lên tiếng, cô Dư được chẩn đoán ung thư dạ dày từ 3 năm trước rồi. Chúng tôi từng ở cùng phòng bệnh. Cô ấy là người rất tốt, rất ấm áp. Có lần tôi bị cơn đau hành hạ đến nôn mửa khắp sàn, dù bản thân cô ấy cũng đang rất mệt mỏi vì vừa chuyển hóa chất. Cô ấy vẫn cố gắng lấy nước cho tôi súc miệng, giúp tôi lau dọn sạch sẽ, còn luôn miệng động viên tôi phải cố gắng sống tiếp. Một người đàn ông khác, từng là khách quen ở quán bar nơi tôi làm việc, cũng chia sẻ, Tiểu Dư à, tôi biết cô ấy. Khi đó tôi cũng có chút cảm tình với cô ấy. Tôi nghe nói có rất nhiều đại gia muốn bao nuôi, chu cấp cho cô ấy nhưng cô ấy đều từ chối, chỉ chấp nhận làm ca ngày vất vả. Mãi sau này tôi mới biết cô ấy bị ung thư, phải liều mạng làm việc để kiếm tiền chữa bệnh. Thực sự là một cô gái vừa đáng thương lại vừa rất kiên cường. Những lời chứng thực này, cùng với việc mọi người nhận ra tôi đã âm thầm chống chọi với căn bệnh hiểm nghèo suốt 3 năm qua, tự dựa vào sức mình để kiếm tiền thuốc men chứ không hề dựa dẫm vào ai, đã khiến dư luận hoàn toàn đảo chiều. Người ta bắt đầu đặt câu hỏi, tại sao một người phụ nữ sắp chết, đã kiên cường suốt 3 năm, lại đột nhiên dính vào một vụ bê bối tình tiền đầy như nhuốc ngay trước khi nhắm mắt xuôi tay. Chuyện này có gì đó bất thường. Và rồi, những mảnh ghép bắt đầu được sâu chuỗi lại với nhau một cách logic đến đáng sợ. Có người nhớ lại đã từng thấy tôi xuất hiện tại một bữa tiệc xã giao cao cấp, và người dẫn tôi đến đó không ai khác chính là Tôn Phỉ Phỉ. Một phát hiện động trời khác là số tiền đầu tư mà Tôn Phỉ Phỉ khoe khoang đã giúp Hứa Chi Châu huy động được từ các đối tác lớn 3 năm trước, lại trùng khớp một cách đáng kinh ngạc cả về thời gian lẫn danh tính của những người đàn ông quyền lực mà tôi bị đồn là có quan hệ bất chính. Giữa lúc mọi nghi ngờ đang đổ dồn về phía Tôn Phỉ Phỉ, một bài đăng ẩn danh nhưng chứa đựng thông tin chấn động đã xuất hiện, như một quả bom làm nổ tung mọi sự giả dối. Gã giám đốc ngân hàng đã chết trong đoạn video từng là sếp trực tiếp của tôi. Tôi vẫn còn nhớ như in, hồi đó ông ta đột nhiên phê duyệt một khoản vay khổng lồ cho công ty non trẻ của Hứa Chi Châu trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Trước đây tôi không hiểu tại sao, nhưng bây giờ xem lại đoạn video kia, có lẽ tôi đã hiểu ra rồi. Và người viết bài đăng đó còn khẳng định chắc nịch, tôi còn nhớ rất rõ, người đã đưa cô Dư đến bữa tiệc xã giao hôm đó và giới thiệu cô ấy với sếp tôi, chính là Tôn Phỉ Phỉ. Sự thật cuối cùng đã được phơi bày. Bức màn dối trá mà Tôn Phỉ Phỉ dày công dựng nên đã sụp đổ hoàn toàn. Người đưa tôi vào bệnh viện cấp cứu chính là Hứa Chi Châu. Anh đã tìm thấy tôi ở căn nhà cũ của bố mẹ sau khi đọc được bài đăng của cô bé hàng xóm. Khi anh đến nơi, tôi đã gần như kiệt sức, chỉ còn chút hơi tàn lay lắt. Anh đã tức tốc đưa tôi đến bệnh viện. Trên đường đi, anh đã tận mắt chứng kiến tình trạng thê thảm của tôi, cơ thể gầy trơ xương, mái đầu chọc lốc vì hóa trị phải che giấu dưới lớp tóc giả rẻ tiền. Anh cũng đã chứng kiến tôi bị cơn đau ung thư dạ dày hành hạ đến co giật, quằn quại trên băng ca, từng ngụm máu tươi cứ thế trào ra khỏi miệng không cách nào kiểm soát. Thế nhưng giờ đây, khi đứng bên giường bệnh nhìn tôi yếu ớt, xanh xao, anh lại tỏ ra vô cùng bình tĩnh, một sự bình tĩnh đến lạ lùng. Có lẽ, như tôi đã nghĩ, tình yêu anh dành cho tôi đã chết từ lâu rồi. Hiện tại, anh đã có cuộc sống mới, tương lai mới. Còn tôi, trong mắt anh, có lẽ chỉ còn là một cố nhân đáng thương, một hồi ức buồn cần phải giải quyết cho xong mà thôi. Anh đã nói chuyện với bác sĩ rồi, giọng anh đều đều vang lên, phá vỡ sự im lặng. Ông ấy nói em đã vào giai đoạn cuối, bây giờ chỉ có thể điều trị bảo tồn, cố gắng giảm đau và có lẽ có thể kéo dài sự sống của em thêm một chút. Anh khẽ cúi mắt xuống, lúc này tôi mới để ý thấy đôi mắt anh hằn sâu những quầng thâm mệt mỏi, đỏ ngầu những tơ máu li ti. Trên người anh phảng phất mùi thuốc lá khá nồng, dù tôi biết chắc chắn anh chưa bao giờ hút thuốc. Anh hít một hơi sâu, rồi nói tiếp, giọng có chút gấp gáp hơn, anh đã liên hệ với một số bệnh viện tốt nhất ở nước ngoài. Bên đó có nhiều phương pháp điều trị tiên tiến hơn ở đây.
Anh cũng đã nhờ người liên hệ với các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực ung thư. Có thể sẽ giúp em bớt đau đớn hơn. Anh ngừng lại một chút, bàn tay đưa lên định chạm vào gương mặt tôi nhưng lại khựng lại giữa không trung, rồi nắm chặt thành quyền, những khớp ngón tay trắng bệch. Bàn tay ấy khẽ run rẩy. Anh đã đặt vé máy bay vào tuần sau rồi. Mọi thủ tục và sắp xếp ở bên đó đều đã ổn thỏa cả. Đợi em hồi phục thêm một chút, ổn định hơn, sẽ có người đưa em sang đó điều trị. Tôi nhìn anh, nhìn sâu vào đôi mắt đã từng chứa đựng cả bầu trời của tôi. Rồi tôi bật cười, một nụ cười yếu ớt nhưng lại mang theo sự thanh thản đến lạ. Tôi khó nhọc mở đôi môi khô nứt, giọng nói nhẹ như hơi thở. Xa quá anh à, hóa trị, đau lắm, em không muốn phải chịu đựng thêm nữa đâu. Đôi môi Hứa Chi Châu khẽ mấp máy, dường như muốn nói điều gì đó, nhưng cuối cùng anh chỉ lặng lẽ gật đầu, giọng khàn đi, được. Anh đã tôn trọng quyết định của tôi. Anh làm thủ tục xuất viện cho tôi, rồi tự mình lái xe đưa tôi trở về căn nhà nhỏ ở quê. Không khí trong lành và sự yên tĩnh nơi đây dường như khiến tinh thần tôi khá hơn một chút. Điều bất ngờ nhất là, sau khi đưa tôi về đến nơi, anh không hề rời đi. Anh ở lại. Anh cùng tôi lặng lẽ sống những ngày tháng cuối cùng ở căn nhà cũ kỹ này. Anh cùng tôi đi câu cá ở bờ ao sau nhà như ngày xưa bố tôi vẫn thường làm. Anh tìm củ ấu về luộc cho tôi ăn như mẹ tôi đã từng. Anh còn ra vườn sau nhà, tự tay đào những củ khoai mài trắng nõn về nấu cháo. Chúng tôi sống cạnh nhau, bình lặng như hai người bạn già đang cùng nhau bước về phía cuối con đường, lặng lẽ sống nốt những ngày tháng bình yên còn sót lại. Anh không hề nhắc đến chuyện quá khứ, không hỏi về Tôn Phỉ Phỉ, cũng không hỏi han về bệnh tình của tôi thêm một lời nào nữa. Như thể tất cả những sóng gió, đau thương kia chưa từng tồn tại. Như thể chúng tôi chỉ đơn thuần là đang sống lại những ngày tháng yên bình xưa cũ. Đến ngày thứ 3, anh mua ở chợ về mấy củ khoai lang mật còn tươi rói. Rồi anh loay hoay nhóm bếp, học theo cách của mẹ tôi ngày xưa, nướng khoai trong bếp củi. Mùi khoai nướng thơm lừng lan tỏa khắp sân nhà, gợi lại trong tôi những ký ức ấm áp của mùa đông năm nào. Ngày xưa, mỗi khi trời trở lạnh, tôi rất thích ăn khoai lang mẹ nướng. Tôi còn có thói quen trẻ con là nắm chặt tay Hứa Chi Châu, rồi áp lên củ khoai nóng hổi cho ấm, sau đó hai đứa sẽ cùng nhau chia sẻ củ khoai ngọt lịm, hơi ấm lan tỏa đến tận trái tim. Nhưng Hứa Chi Châu của bây giờ có lẽ không biết, tôi đã chẳng thể ăn uống được gì nữa rồi. Nhìn củ khoai nướng nóng hổi anh đặt trước mặt, tôi im lặng một lúc lâu, cuối cùng cũng lên tiếng hỏi anh, giọng yếu ớt. Anh không về sao? Anh không nên ở lại đây. Dù sự thật về Tôn Phỉ Phỉ đã bị phơi bày, dù mối quan hệ giữa họ có rạn nứt đến đâu, thì về mặt pháp lý, anh vẫn là chồng của cô ta. Anh là người đã có gia đình, có sự nghiệp, có cuộc sống riêng. Anh rồi cũng sẽ phải rời đi, tiếp tục cuộc sống của chính mình. Hứa Chi Châu nhìn tôi, ánh mắt sâu thẳm khó dò. Anh chỉ đáp lại một câu đơn giản, giọng bình thản đến lạ, không cần về nữa. Lúc đó, tôi đã không hiểu hết ý nghĩa trong câu nói của anh. Cho đến sáng sớm ngày thứ 5, khi tôi đang ngồi trên chiếc xe lăn cũ kỹ ở ngoài hiên nhà, sưởi chút nắng ban mai yếu ớt cuối cùng, thì bất chợt, hàng loạt xe cảnh sát hú còi inh ỏi bao vây lấy căn nhà nhỏ. Hàng chục cảnh sát vũ trang đầy đủ, súng ống lăm lăm trong tay, thận trọng tiến vào sân. Và rồi, một thông tin lạnh lẽo như nhát dao cuối cùng xuyên qua tim tôi. Tôn Phỉ Phỉ đã chết, là do Hứa Chi Châu giết. Chương 6, bình minh sau đêm dài. Khi những chiếc xe cảnh sát bao vây căn nhà nhỏ, Hứa Chi Châu vẫn giữ một vẻ bình tĩnh đến lạ thường. Tôi ngồi trên chiếc xe lăn, yếu ớt nhìn anh thản nhiên bước ra ngoài hiên. Anh không hề nao núng trước những họng súng đang chĩa về phía mình, chỉ lặng lẽ cúi người xuống, cẩn thận kéo tấm chăn mỏng đắp kín đôi chân gầy guộc của tôi. Xin lỗi em, giọng anh trầm khàn, mang theo chút tiếc nuối. Anh vốn nghĩ mình có thể giấu kỹ hơn một chút, có thể trì hoãn thêm một thời gian. Như vậy, anh đã có thể ở bên em lâu hơn. Anh khẽ ngẩng đầu, nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp, ẩn chứa cả sự đau đớn và một quyết tâm sắt đá. Xin lỗi, Vãn Vãn, lại khiến em phải lo lắng và sợ hãi rồi. Anh đứng thẳng người, định quay đi theo sự dẫn giải của cảnh sát. Nhưng tôi đã bất ngờ vươn tay ra, dùng chút sức lực cuối cùng còn sót lại nắm chặt lấy cổ tay anh, giọng run rẩy bật ra câu hỏi nghẹn ngào. Tại sao anh lại làm như vậy? Sự bình tĩnh mà Hứa Chi Châu cố gắng duy trì dường như vỡ vụn trong khoảnh khắc. Đôi mắt anh đỏ hoe, ngấn nước. Những giọt nước mắt nóng hổi lặng lẽ lăn dài trên gương mặt góc cạnh, giọng anh nghẹn lại, đầy cay đắng và phẫn uất. Bởi vì anh hận, anh không thể tha thứ cho cô ta, và anh cũng không thể tha thứ cho chính bản thân mình. Vãn Vãn, em đã phải chịu đựng đau đớn đến nhường nào, thì bây giờ anh cũng cảm thấy đau đớn và căm hận bấy nhiêu. Anh không thể để cô ta tiếp tục sống nhởn nhơ sau tất cả những gì đã gây ra cho em. Anh siết chặt bàn tay tôi, giọng nói trở nên gấp gáp, như thể muốn trút hết nỗi lòng trước khi bị đưa đi. Anh phải làm gì đó, Vãn Vãn. Anh phải làm gì đó để đòi lại công bằng cho em. Nếu không, anh biết phải đối diện với em như thế nào đây. Anh biết phải bù đắp cho những tổn thương mà em đã gánh chịu như thế nào. Vãn Vãn mà anh yêu thương nhất, người con gái anh từng nâng niu trong lòng bàn tay, sợ làm em đau dù chỉ một chút. Vậy mà cuối cùng, chính anh lại là một phần nguyên nhân khiến em ra nông nỗi này. Anh không thể tha thứ cho bản thân mình được. Anh hít một hơi thật sâu,
Cố gắng lấy lại chút bình tĩnh, bàn tay run rẩy nhưng vẫn nhẹ nhàng vuốt ve gương mặt xanh xao của tôi lần cuối. Vãn Vãn của anh là người thuần khiết và xinh đẹp nhất thế gian này. Những vết nhơ bẩn mà bọn họ cố tình trút lên em, anh phải dùng một cái giá thật đắt để rửa sạch nó. Nói rồi, anh nhẹ nhàng gỡ tay tôi ra, quay người đi về phía cảnh sát đang chờ đợi. Bóng lưng anh thẳng tắp, nhưng lại mang theo một sự nặng nề và quyết liệt đến ám ảnh. Vụ án Hứa Chi Châu giết vợ gây chấn động toàn bộ dư luận. Đoạn video ghi lại hành động lạnh lùng của anh trong lúc gây án, cùng với lời khai chi tiết về kế hoạch tỉ mỉ, đã trở thành bằng chứng không thể chối cãi. Trong phiên tòa xét xử, Hứa Chi Châu thừa nhận toàn bộ hành vi giết người của mình, nhưng lại kiên quyết không nhận tội theo nghĩa thông thường. Trước ống kính của hàng trăm phóng viên và sự phán xét của tòa án, anh bình thản tuyên bố: "Tôi không cảm thấy mình có tội với lương tâm." Giọng anh vang vọng cả khán phòng. "Ngoài Dư Vãn ra, tôi không nợ bất cứ ai trên đời này. Vì vậy, không một ai khác có tư cách phán xét tôi." Lời tuyên bố đó càng khiến dư luận thêm dậy sóng. Người ta phẫn nộ trước tội ác của Tôn Phỉ Phỉ, thương cảm cho số phận bi thương của Dư Vãn và bàng hoàng, khó hiểu trước hành động cực đoan và lời lẽ ngông cuồng của Hứa Chi Châu. Một tỷ phú trẻ tuổi, một hình mẫu thành đạt, lại trở thành kẻ giết người máu lạnh. Bi kịch tình yêu và thù hận này đã trở thành đề tài bàn tán không dứt trên khắp các mặt báo và mạng xã hội. Cuối cùng, tòa án đưa ra phán quyết, Hứa Chi Châu bị kết án tù chung thân vì tội cố ý giết người có kế hoạch. Tin tức về bản án của Hứa Chi Châu truyền đến tai tôi khi tôi vẫn đang nằm điều trị trong bệnh viện. Sức khỏe của tôi vẫn rất yếu, nhưng nhờ sự chăm sóc tận tình của Đào Tử và các bác sĩ, cùng với sự quan tâm, động viên từ rất nhiều người xa lạ sau khi câu chuyện của tôi được biết đến, tôi đã dần ổn định hơn. Một ngày nọ, Đào Tử mang đến cho tôi một tin tức khác. Trước khi gây án và bị bắt, Hứa Chi Châu đã kịp thời chuyển giao gần như toàn bộ tài sản khổng lồ của mình vào một quỹ tín thác đứng tên tôi. Anh cũng đã liên hệ và thanh toán trước toàn bộ chi phí cho liệu trình điều trị ung thư tiên tiến nhất tại một bệnh viện hàng đầu ở nước ngoài, sắp xếp chu đáo mọi thứ từ chuyên gia, y tá riêng đến nơi ăn trốn ở. Đó là những gì anh đã chuẩn bị trong những ngày ở lại căn nhà cũ cùng tôi. Nghe Đào Tử nói, lòng tôi ngổn ngang trăm mối. Tôi nhớ lại đêm cuối cùng anh ở lại, khi hai chúng tôi ngồi dưới mái hiên ngắm trăng. Tôi đã hỏi anh về thế giới bên kia sau khi chất đi. Anh đã không trả lời trực tiếp, chỉ hỏi tôi có sợ không, sợ bóng tối, sợ lạnh lẽo. Rồi anh nói một câu đầy ẩn ý mà lúc đó tôi không hiểu, vậy thì để anh đi trước thăm dò đường cho em. Giờ thì tôi đã hiểu, con đường anh muốn đi không phải là cái chết theo nghĩa đen như tôi nghĩ, mà là con đường tù tội, con đường trả giá cho tội lỗi của Tôn Phỉ Phỉ và cả sự dằn vặt của chính anh. Anh đã chọn cách hy sinh tương lai của mình để rửa sạch vết nhơ cho tôi và đảm bảo tôi có cơ hội được sống. Nhìn những tấm thiệp động viên chất đầy trên bàn, những lẵng hoa tươi thắm từ những người xa lạ gửi đến, và nhìn Đào Tử đang lo lắng bên cạnh, một ý nghĩ chợt lóe lên trong tôi. Tôn Phỉ Phỉ đã chết, Hứa Chi Châu đã phải trả giá. Sự thật đã được phơi bày, tôi đã được minh oan. Vậy thì tại sao tôi lại phải từ bỏ? Tại sao lại để cho mọi nỗ lực, mọi hy sinh trở nên vô nghĩa? Không, tôi không thể chết, ít nhất là chưa phải bây giờ. Tôi muốn sống. Tôi muốn sống để thấy ánh mặt trời ngày mai, để cảm nhận hơi ấm của cuộc đời, để không phụ lòng những người yêu thương và tin tưởng mình. Và có lẽ cũng là để một ngày nào đó, tôi có thể hiểu được trọn vẹn hành động phức tạp của người đàn ông tên Hứa Chi Châu. Tôi đã đồng ý sang nước ngoài điều trị. 2 năm sau, quá trình điều trị kéo dài và vô cùng gian nan. Những đợt hóa trị, xạ trị, những cơn đau thể xác tưởng chừng như không bao giờ chấm dứt, nhưng tôi đã không bỏ cuộc. Ý chí muốn sống, cùng với sự chăm sóc của đội ngũ y tế và sự động viên không ngừng nghỉ của Đào Tử qua những cuộc gọi video hàng ngày, đã giúp tôi vượt qua tất cả. Phép màu đã xảy ra, tế bào ung thư trong cơ thể tôi dần bị đẩy lùi. Sức khỏe tôi hồi phục một cách kỳ diệu, dù những vết sẹo cả về thể chất lẫn tinh thần sẽ còn mãi. Tôi trở về nước, không còn là Dư Vãn xanh xao, bệnh tật của 2 năm trước. Tôi tìm đến một thành phố biển yên bình, mua một căn nhà nhỏ có khu vườn xinh xắn nhìn ra biển. Tôi sống một cuộc sống giản dị, tĩnh lặng, ngày ngày chăm sóc vườn cây, đọc sách, đi dạo trên bờ biển. Thỉnh thoảng, tôi vẫn nhận được tin tức về Hứa Chi Châu qua lời kể của Đào Tử. Anh đang cải tạo tốt trong tù, đã bắt đầu học thêm về triết học và tâm lý học. Anh chưa bao giờ viết thư cho tôi, và tôi cũng chưa một lần vào thăm anh. Có lẽ cả hai chúng tôi đều cần thêm thời gian. Một buổi chiều hoàng hôn, tôi ngồi ngoài hiên nhà, ngắm nhìn mặt biển lấp lánh ánh vàng. Gió biển thổi nhẹ mang theo hương hoa nhài thoang thoảng từ khu vườn. Tôi đưa tay lên, chạm vào chiếc vòng ngọc bích của mẹ vẫn đeo trên cổ tay. Chiếc vòng lạnh mát nhưng lại truyền cho tôi một hơi ấm lạ kỳ. Quá khứ đã qua đi với quá nhiều đau thương và mất mát. Tương lai phía trước có thể vẫn còn nhiều thử thách. Nhưng bây giờ, tôi đang ở đây, đang hít thở bầu không khí trong lành này, đang cảm nhận sự bình yên trong tâm hồn. Tôi đã sống sót. Người ta thường nói, nhân sinh nếu chỉ như lần đầu gặp gỡ, thì có lẽ sẽ chẳng có nhiều tiếc nuối và khổ đau đến vậy. Cuộc gặp gỡ của tôi và Hứa Chi Châu đã từng quá đỗi tươi đẹp, để rồi câu chuyện sau đó lại trở nên méo mó và đầy thương tổn. Nhưng dù sao đi nữa, sau cơn mưa trời lại sáng. Bình minh cuối cùng cũng đã đến sau đêm dài tăm tối. Và đối với tôi bây giờ, được sống, được hít thở, được tìm thấy sự bình yên này, đã là một cái kết trọn vẹn và hạnh phúc lắm rồi. Toàn Văn Hoàn.
Vậy là hành trình đầy sóng gió của Dư Vãn trong câu chuyện Bình Minh sau đêm dài đã chính thức khép lại rồi các bạn ạ. Từ tận cùng của tuyệt vọng, bệnh tật và sự phản bội, cô ấy đã kiên cường đứng dậy, đối mặt với sự thật và cuối cùng tìm thấy sự bình yên cho riêng mình, dù cái giá phải trả là quá đắt. Câu chuyện này cho chúng ta thấy sự phức tạp của tình yêu và lòng người. Có những tình yêu bắt đầu thật đẹp nhưng lại kết thúc trong bi kịch. Có những lỗi lầm phải trả giá bằng cả cuộc đời. Nhưng quan trọng hơn cả, nó cho thấy sức mạnh phi thường của ý chí sống và khả năng tự chữa lành của con người sau những tổn thương tưởng chừng không thể vượt qua. Bình minh thực sự đã đến với Dư Vãn, một bình minh tĩnh lặng và an yên. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành cùng Gina qua cả hai phần của câu chuyện này. Gina hy vọng câu chuyện đã mang lại cho các bạn những giây phút lắng đọng và những bài học suy ngẫm ý nghĩa. Bạn cảm thấy thế nào về cái kết này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Một lần nữa, đừng quên like, share video nếu bạn thấy hay và subscribe kênh Gina kể chuyện để chúng ta có thể gặp lại nhau trong những câu chuyện đêm khuya tiếp theo. Sự ủng hộ của các bạn là nguồn động viên quý giá nhất đối với Gina. Chúc các bạn ngủ thật ngon và có những giấc mơ đẹp. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.